Chào các bác nhé. Hôm nay nhà em lại tiếp tục một lứa tằm mới. Đây tằm nhà em đã bắt về và cho ăn được 3 ngày rồi. Và hôm nay bắt đầu ngủ. Tằm này ngủ 3 các bác nhé. Sau khi ngủ khoảng 2 ngày, nó dậy là chúng ta sẽ tiếp tục cho ăn và ăn dỗi. Hiện nay tằm này rất đều. Những con tằm nằm gần như bất động các bạn. Cái lứa này của em thì tằm tương đối đều. Đây có con tằm còi nhé. Quá trình nuôi có những con tằm còi và những con tằm bệnh thì chúng ta nhặt nó đi các bạn. Đây còn những con này nó nhỏ hơn rất nhiều. Về những con tằm còi thì nó thường mang các cái bệnh để nó cũng không phát triển được các bác. Nên quá trình nuôi chúng ta sẽ nhặt đi hết. Thì khi con tằm nó ngủ, các bác thấy những con tằm nó ngủ được cái đầu nó ngóc lên nhé, nó nằm im. Nó ngủ trong vòng khoảng 2 ngày, sau đó nó sẽ lột xác và tiếp tục ăn dỗi. Sau khi ngủ dậy nó sẽ lớn rất nhanh các bạn. Cái thời gian vừa rồi thì em nuôi cái vườn dâu nó bị nhiễm độc các bạn, nên là em phải xử lý và tạm dừng nuôi. Hiện nay em xử lý và đã test một lần cơ bản đã thành công. Và hôm nay tiếp tục nuôi nửa hộp nữa. Và nuôi hôm nay là ngày thứ 4. Đang thấy cũng cơ bản là thành công. Không có bị hiện tượng chết do nhiễm độc nữa. Hiện nay cái mô hình trồng dâu nuôi tằm ở địa phương em đang phát triển rất mạnh các bạn. Và cái giá thành kén cũng khá cao. Và hiện nay người dân cũng đang trồng và phát triển khá mạnh về cái mô hình này, mang lại cái lợi nhuận kinh tế cũng cao và nhanh được thu hoạch các bạn. Này con tằm còi. Trên thị trường hiện nay thì cái giá tằm nó dao động thường từ khoảng trên dưới 200.000 các bác nhé. Và bình quân nếu chúng ta nuôi được một hột tằm trong 15 ngày. Trong quá trình nuôi thì từ lúc bắt con giống về thường chúng em bắt tằm ngủ 3 nha các bác. Tằm ăn 3 và sau khi chúng ta nuôi nó ngủ dậy thì mất khoảng 9 đến 10 ngày nuôi thôi, tính cả thời gian tằm ngủ. Và sau đó thì nó sẽ chín và chúng ta sẽ được thu hoạch. Tổng thời gian nuôi khoảng 14 đến 15 ngày. Hiện nay cái giá thành như hiện nay thì một hộp tằm chúng ta có thể thu nhập mà trừ chi phí đi vẫn được khoảng từ 10 đến 12 triệu. Nếu như chúng ta nuôi gối trong vòng 1 tháng mà chúng ta nuôi được 2 hộp thì một lao động của chúng ta nuôi cũng cơ bản là cũng khá nhàn. Và 1 tháng thu nhập được khoảng 20 triệu. Đối với làm nông bây giờ thu nhập 20 triệu 1 tháng là cũng là thu nhập khá cao rồi các bác. Đây tầm ngày thứ 4. Sau ăn 3 ngày thì sáng nay bắt đầu ngủ. Những con tằm cũng khá khỏe mạnh và đều các bác. Đây một nửa hộp mà em nuôi đến hiện nay đã được 2 luống khá dày dặn các bạn. Và sau khi nó ngủ dậy con tằm nó to lên thì em tiếp tục san ra và em sẽ nuôi full ở cái chuồng này. Đối với chuồng này của em hơn 40 m² nha các bác. Nếu như bình thường em nuôi full thì có thể được một hộp tằm. Tuy nhiên vừa rồi do cái hiện tượng dâu của em bị ngộ độc và em mới xử lý và test, hiện nay thì cũng cơ bản rồi. Em vẫn chưa dám nuôi nhiều và chỉ nuôi trước nửa hộp. Và từ cái kết quả của nửa hộp này em trong thời gian tới sẽ phát triển nuôi nhiều hơn. Trong cái thời điểm này ở địa phương em thời tiết khá nóng các bạn, và cũng nhiều tháng nay không có mưa, nên nuôi để con tằm nó phát triển khỏe mạnh được cũng
cơ bản cũng khá khó khăn cho bà con nông dân. Thì đối với con tằm này, nó thời tiết nóng quá nó cũng không phát triển không tốt. Thường thì nó thích hợp ở nhiệt độ từ 18 đến 23 độ C các bác nhé. Tuy nhiên trong thời gian vừa rồi ở địa phương em có những lúc lên đến 39 40 độ. Và em sẽ dùng nhiều cái biện pháp để làm mát cho tằm. Thì các bác quan sát đây là cái chuồng của em. Toàn bộ chuồng xung quanh em căng lưới nhé. Và bên trên làm cũng thoáng mát, có những thông gió. Em đã làm các cái bạt di động, quay nó hơi bị chóe sáng các bác. Bạt di động mà khi có gió hoặc mưa thì em sẽ thả bạt xuống và bình thường kéo lên cho mát. Thì bên cạnh đó thì em cũng thiết kế cái hệ thống phun sương ở trên mái. Do cái nhà của em làm mái tôn nên là khá nóng, nên em lắp cái hệ thống tưới ở trên mái. Thường thì em sẽ tưới từ khoảng 10 giờ sáng cho đến 3 giờ 4 giờ chiều để đảm bảo cho có cái chuồng trong chuồng tằm của chúng ta nó hạ nhiệt. Theo kinh nghiệm của em thì con tằm của chúng ta sau khi nó ngủ, chúng ta cắt bữa thì thường khoảng 26 tiếng sau thì chúng ta sẽ tiếp tục cho ăn. Tại vì như của em thì khoảng 20 đến 24 tiếng con tằm nó sẽ dậy, và chúng ta có thể hãm cho ăn khoảng 4 đến 6 tiếng. Để khi đó con tằm nó dậy đều rồi thì chúng ta cho ăn, thì đã sẽ mai mốt con tằm đảm bảo nó sẽ chín đều hơn. Và sau khi con tằm nó dậy thì nó sẽ ăn dỗi khoảng 4 đến 5 ngày. Và sang ngày thứ 6 thì chúng ta có thể lên lé được các bác nhé. Thường thì tầm ngày thứ 5 sẽ bắt đầu chín. Và khi nó chín khoảng 80%, cơ bản chín đều thì chúng ta sẽ đưa cho lên lé. Để mai mốt đối với lứa tằm này, khi lên lé em sẽ quay giới thiệu với các bác cái quy trình chúng ta lên lé làm sao cho nó đảm bảo dễ và tốn ít công nhất. Hiện nay một số bà con thì lên lé bằng cách nhặt thủ công thì cũng khá lâu các bác ạ. Thì chúng ta có thể sẽ giải lé ra và huy động nhân lực đi nhặt tằm, và sau đó chúng ta sẽ cho lên lé để nó vào lé làm kén. Tuy nhiên cái cách làm như vậy thì cái con tằm của chúng ta khi chín chúng ta lên lé là mất khá nhiều công. Và quá trình tìm hiểu cái cách nuôi tằm này thì em cũng tìm hiểu một số cái mô hình. Hiện nay họ đang áp dụng một số cái phương pháp lên lé khá thành công và tiện lợi, đảm bảo ít lao động. Từ một hộp tằm chỉ có 2 người là chúng ta có thể lên được. Thì đối với cái quy trình lên lé này, em sẽ làm riêng một cái video để giới thiệu với các bác sẽ cùng tham khảo. Thì quá trình nuôi tằm thì chúng ta lưu ý là tránh cái hiện tượng bị ruồi nhặng nó bu các bác nhé. Khi con ruồi, đặc biệt con ruồi xanh, nhặng xanh ấy, nó bu nó châm vào con tằm thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng của kén. Vì khi con tằm nó lên làm kén xong thì ở bên trong nó sẽ có những cái con giòi, do ruồi nó tác động vào sinh ra những con giòi, dẫn đến các cái kén sẽ bị thối, ở bên các con nhộng bên trong nó sẽ bị thối, ảnh hưởng rất lớn. Nên đối với chuồng này em căng toàn bộ bằng lưới đấy các bác. Hiện nay một số bà con có thể may những cái màn lớn, chúng ta căng toàn bộ chuồng để tránh ruồi, và đặc biệt là các cái con thạch thùng, tắc kè nó cũng ăn rất nhiều. Và đối với chuồng này của em thì em căng toàn bộ bằng lưới cước các bạn. Các cái lưới này cũng đảm bảo chắn côn trùng rất tốt. Và các bác làm chuồng mới thì chúng ta cũng có thể nghiên cứu bằng cách là
chúng ta mua cái loại lưới chắn côn trùng hiện nay bán trên thị trường cũng khá rẻ và cái chất lượng cũng khá tốt, để chúng ta sẽ làm phủ toàn bộ trong chuồng. Thường thì sau khi tằm của chúng ta ngủ dậy nó lột xác và cái thân thể các con tằm lúc đấy nó cũng khá yếu và nó đề kháng rất kém đối với các loại bệnh, nên là thường thì những lúc sau khi ngủ dậy tằm sẽ phát, khi có bệnh nó sẽ phát bệnh, và lúc đó chúng ta sẽ trị và nhặt loại bỏ những con tằm bệnh tằm hư. Đây lại có những tằm còi nữa các bác. Đối với tằm còi thì quá trình nuôi chúng ta không thể tránh khỏi được các bác nhé. Tuy nhiên thì cũng tùy thuộc vào cái lượng con tằm còi của chúng ta nó nhiều hay ít, và cái lượng tằm còi thì nó phụ thuộc vào cái chế độ dinh dưỡng chúng ta cho ăn có đều không, và quá trình nuôi có bị nhiễm một số các cái loại bệnh ảnh hưởng đến tằm hay không. Và qua kinh nghiệm của bản thân em tìm hiểu thì những con tằm còi này thường nó sẽ không phát triển được. Và quá trình chúng ta nuôi cũng có con phát triển được thì nó lên, nhưng những cái kén rất nhỏ và chất lượng không cao. Và cũng có thể là đến ngày lên lé thì nó sẽ phát ra những cái bệnh như bị chết mủ, chết vôi hoặc là bệnh thối nhũn. Thì chúng ta nhặt trước được thì khi chúng ta làm thu hoạch thì cái sản phẩm kén của chúng ta nó sẽ cao hơn. Kén đẹp thì to thì chúng ta sẽ bán được đầu giá và cái chất lượng sẽ tốt hơn. Vừa rồi một số bác xem video trên kênh của em thì cũng có comment ở bên dưới là muốn lấy cái số điện thoại của em để trao đổi liên hệ, chia sẻ với cái kinh nghiệm trồng dâu nuôi tằm. Tuy nhiên thì những cái trả lời những comment đấy em cũng không đưa số điện thoại vào vì nó rất dễ bị spam. Cái số điện thoại liên hệ của em đã để ở cái phần mô tả của kênh các bác nhé. Bác nào có nhu cầu, có gì trao đổi thì cũng có thể comment hoặc là liên hệ trực tiếp qua số điện thoại hoặc Zalo của em ở trên theo số điện thoại trên phần mô tả kênh. Nên là các bác có hỏi số điện thoại trên cái phần comment bình luận ấy, thì em không trả lời thì các bác cũng thông cảm nhé. Như vậy là em cũng vừa quay để giới thiệu với các bác cái lứa tằm mới của em. Lứa tằm là sau khi cái vườn dâu bị ngộ độc và em đã xử lý thành công. Hiện nay em nuôi đang đảm bảo cơ bản là an toàn. Còn thời gian từ nay đến khi thu hoạch như thế nào thì em sẽ thường xuyên quay để các bác cùng theo dõi. Em xin dừng video ở đây nhé. Em xin mến chào tạm biệt tất cả các bác. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.